Xin chào các bạn, mình là Introvert Reader và mình mới đọc xong một cuốn tiểu thuyết kỳ lạ, siêu thực và ám ảnh đến từ Hàn Quốc. Đó chính là cuốn Người ăn chay của nhà văn Han Kang. Cuốn tiểu thuyết này thì đã đoạt giải Man Booker International năm 2016, không chỉ vì nó hay theo cách thông thường mà là bởi vì nó dám mở rộng ranh giới của văn học thế giới. Và văn học châu Á thì hiếm khi nào bước ra ngoài thế giới theo cái cách dùng mình như vậy. Nó không gào thét để đòi sự chú ý, mà là nó âm thầm, nó lặng lẽ xâm nhập vào vùng tối trong tâm thức người đọc và để rồi ở lại rất lâu sau khi đã gấp sách lại. Mình phải nói thật rằng là cuốn sách này không phải là gu của mình. Mình không phải là người hâm mộ nền văn hóa Hàn Quốc hay là nền công nghiệp giải trí của họ. Nhưng mà cũng chính vì vậy mà cuốn sách Người ăn chay này lại càng khiến cho mình cảm thấy bị sốc. Khi mà đọc xong cái cuốn sách này thì mình cảm nhận được một cái cơn rối loạn sâu sắc về đạo đức, về sự tồn tại và về ý niệm làm người. Cái cảm giác giống như là bị đưa vào trong một cái căn phòng kín, không có âm thanh mà chỉ có cái sự bất ổn rò rỉ ra trong nội tạng vậy đó. Cuốn sách này thì nó mang vẻ ngoài mơ hồ, đôi khi lạnh lùng và rời rạc, nhưng mà nó lại chất chứa những cái ẩn dụ mạnh mẽ và đa tầng. Việc Jong Hee từ chối ăn thịt nó không chỉ đơn thuần là một lựa chọn cá nhân, mà đó là một hành vi phản kháng, một sự bất hợp tác với thế giới bạo lực quanh mình. Một số nhà phê bình thì gọi hành động đó là chủ nghĩa hiện sinh yên lặng, nơi mà nhân vật không nổi loạn bằng cách phá hủy, mà là bằng cách từ chối tham gia vai trò của mình trong xã hội. Mặc dù là mình không có hiểu biết sâu sắc về chủ nghĩa hiện sinh, nhưng mà khi mà đọc cuốn Người ăn chay này thì mình cảm thấy nó giống như là tinh thần của chủ nghĩa hiện sinh, giống như là cái cách mà mình đã thấy trong các tác phẩm Người xa lạ của Albert Camus, Buồn nôn của Jean-Paul Sartre hay là Hóa thân của Franz Kafka. Trong cuốn Người xa lạ thì nhân vật của chúng ta thờ ơ trước cái chết của mẹ. Anh thờ ơ trước đời sống xã hội và cuối cùng là anh đã bị xử tử. Nhưng mà anh bị xử tử không phải là vì tội ác, mà là bởi vì anh không tuân theo những cái kỳ vọng đạo đức. Và sự vô cảm của Marshall là cách mà anh từ chối chơi theo cái luật chơi của thế giới, trong một cái thế giới đầy những người đạo đức giả. Và cũng giống như Jong Hee vậy, anh chọn cách không tham gia cái vai trò của mình, và cái giá mà anh phải trả đó chính là sự đào thải khỏi xã hội. Còn Franz Kafka thì trong tác phẩm Hóa thân đã để cho cái nhân vật của mình tỉnh dậy trong hình hài của một con côn trùng. Và rồi dần dần thì anh bị chính gia đình của mình, cái gia đình mà mình đã đi làm việc lao lực để nuôi sống á, anh bị chính cái gia đình đấy khi ghét và bỏ mặc cho đến chết. Sự biến dạng thân thể ở Kafka thì giống với lại cái khát vọng biến thành cây của Han Kang. Cái sự từ bỏ nhân dạng của con người như là một cái cách nói rằng là tôi không thuộc về thế giới này. Còn trong tác phẩm Buồn nôn của Sartre thì nhân vật lại cảm thấy ghê tởm với lại chính sự tồn tại, khi mà mọi vật xung quanh lại trở nên xa lạ và vô nghĩa. Cái cảm giác buồn nôn này nó không chỉ đến từ dạ dày, mà nó đến từ nhận thức rằng là cuộc đời này vốn dĩ không có bản chất, và chính con người phải tự tạo ra ý nghĩa cho mình. Với Jong Hee thì cô dường như là không tìm được ý nghĩa nào để giữ mình trong cái thế giới loài người này nữa. Và khi không thể tìm ra được lý do để tiếp tục sống như một con người phụ nữ bình thường thì cô chọn cách rút lui ra khỏi nhân dạng đó. Sự phản kháng của nhân vật hiện sinh thì nó không nằm ở khẩu hiệu hay là hành động cụ thể, mà nó nằm ở cái việc là không tham dự các vai trò của xã hội. Họ không phá hoại hệ thống, mà họ chỉ từ chối trở thành một phần của nó. Họ không tuyên bố chiến tranh với thế giới, mà là họ để mặc thế giới trôi qua như thể là nó không còn liên quan gì đến họ cả. Với Jong Hee thì điều này thể hiện ở việc là cô rút lui ra khỏi lời nói, khỏi thức ăn, khỏi tình dục, khỏi vai trò xã hội. Và cứ mỗi lần cô từ chối một điều gì đó thì là cô lại tiến thêm một bước về phía im lặng. Và thứ im lặng này mang tính tồn tại. Nó không còn là biểu hiện của sự yếu đuối nữa, mà đó là một hành vi triết học. Cái cảm giác khi mà đọc Người ăn chay này thì nó cũng không khác gì khi mà đọc cuốn sách Buồn nôn hay là cuốn sách Người xa lạ. Chỉ là nó không đặt trong một cái không gian châu Âu triết lý, mà là nó đặt giữa một cái xã hội Á Đông hiện đại. Và sự khác biệt ấy càng làm cho nỗi cô đơn của Jong Hee trở nên trầm trọng hơn. Bởi vì tất nhiên là cô không thể được nhìn như là một nhà hiện sinh, mà cô chỉ được nhìn như là một con người có vấn đề về tinh thần thôi. Và không có ai đọc sự im lặng của cô như là một triết lý sống hết. Họ chỉ đọc nó như là một triệu chứng vậy. Và tất nhiên rồi, cũng chẳng có ai tôn trọng nó cả. Trong văn hóa Á Đông, đặc biệt là ở Hàn Quốc, thì cái nếp sống theo khuôn mẫu và định danh giới tính vẫn được xã hội duy trì một cách nghiêm ngặt. Hành vi khác thường của Jong Hee ở trong cuốn sách này thì trở thành một mối đe dọa cho trật tự.
Cô không chỉ là một người phụ nữ từ chối thịt động vật, mà cô là một người phụ nữ từ chối sự phục tùng. Cô từ chối trở thành vợ hiền, từ chối là người phục vụ dục vọng của đàn ông. Và cô không còn phù hợp với bất kỳ vai trò nào mà xã hội gán cho cô nữa. Và vì vậy mà cô bị gạt ra bên lề, không phải bằng lời nói mà là bằng ánh mắt, bằng cái sự chẩn đoán bệnh lý và bằng việc bị đưa vào bệnh viện tâm thần. Và nếu như mà chúng ta đã từng xem những bộ phim truyền hình Hàn Quốc thì ta sẽ chẳng cảm thấy xa lạ gì khi đọc Người ăn chay cả. Bởi vì là cái văn hóa trọng nam khinh nữ nó vẫn là một cái lớp nền rất là rõ trong nhiều câu chuyện. Và phụ nữ, đặc biệt là trong các gia đình giàu có hay là danh giá, thì thường không có cái quyền quyết định điều gì quan trọng cả. Họ sống ở trong những cái ngôi nhà to, họ ăn mặc đẹp, họ có thể là đi ra ngoài, họ có danh vọng. Nhưng mà khi mà ở trong nhà thì họ lại luôn luôn ở trong cái vị trí phục vụ. Họ phải phục vụ hình ảnh gia đình, họ phải phục vụ cảm xúc của đàn ông, và họ phải phục vụ cả những cái giá trị truyền thống mà không bao giờ được phép đặt câu hỏi cả. Nhiều nhân vật nữ ở trong phim Hàn thì thường bị kiểm soát từ cách cư xử đến trang phục, từ sự nghiệp đến chuyện sinh con. Và cho dù là bối cảnh đó có thể là hiện tại đến đâu đi chăng nữa thì nội dung nó vẫn chỉ xoay quanh những cái mô típ cũ thôi. Là mẹ chồng hà khắc, người vợ thì phải chịu đựng để giữ gìn danh dự của nhà chồng, hoặc là con gái thì phải bị ép học giỏi, phải cư xử đúng mực để không làm xấu mặt gia đình, và có thể là để liên hôn nữa. Và hễ có vấn đề gì đấy xảy ra thì thay vì là gia đình ở bên đùm bọc cho nhau thì cô con gái sẽ ngay lập tức bị tống đi nước ngoài để tránh cái việc khỏi bị đàm tiếu. Và trong các gia đình nghèo thì điều kiện sống khắc nghiệt hơn, nhưng mà cái áp lực giới vẫn giống như là một cái bản sao mờ mịt của khuôn mẫu thượng lưu vậy. Những người mẹ thì phải làm việc đầu tắt mặt tối, họ phải nấu ăn, họ phải giặt giũ, họ phải chăm con này, họ phải lo cho chồng, và họ vẫn cứ bị lặng lẽ gạt ra khỏi trung tâm cảm xúc của gia đình. Rất là hiếm khi nào mà họ được hỏi cái cảm xúc như là họ đang cảm thấy như thế nào, hay là họ muốn thế nào. Bởi vì là xã hội này không khuyến khích cho họ có một thế giới nội tâm nào cả. Họ chỉ cần hoàn thành đúng cái vai diễn của mình thôi là được. Chính vì vậy mà khi Jong Hee từ chối làm vợ, từ chối ăn uống, từ chối sinh hoạt và từ chối cả cái vai trò con gái ngoan, thì cô không chỉ phản kháng với gia đình mình, mà là cô phản kháng với cả một hệ thống đã gán sẵn vai cho một người như cô. Cô bị coi là điên rồ, không phải là bởi vì cô nguy hiểm, mà bởi vì là cô không còn diễn được đúng cái vai mà người ta muốn nữa. Mình nghĩ đây là một điều khiến cho cái cuốn sách Người ăn chay trở nên đặc biệt. Nó không chỉ kể về một người phụ nữ bị trầm cảm hay là bị rối loạn tâm thần, mà nó kể về cái giá phải trả khi mà một người phụ nữ từ chối vai trò của mình. Trong xã hội Á Đông, đặc biệt là xã hội Hàn Quốc, thì cái giá đó có thể là sự cô lập này, có thể là bị đưa vào bệnh viện, hoặc là có thể là bị chính những người thân yêu nhất của mình quay lưng. Jong Hee thì không muốn nuốt thêm bất cứ một thứ gì mang theo máu, gân và thịt nữa. Cô như một cái cơ thể không phải là bị dị ứng với thịt, mà là cô bị dị ứng với thế giới. Cô muốn thanh lọc không phải là để khỏe mạnh, mà là để tồn tại theo một cách khác. Và cái cách này thì không còn là người nữa. Nhiều nhà nghiên cứu văn học thì xem cái quyết định biến thành cây của Jong Hee giống như là một cái biểu tượng sinh thái cực đoan vậy. Nhưng mà cũng có người thì cho rằng là đó là sự ẩn dụ cho cái sự khước từ thân phận nữ giới. Và trong một bài phỏng vấn thì chính tác giả Han Kang cũng đã từng nói rằng là cuốn sách này là một lời truy vấn về khả năng giữ được sự trong sạch trong một cái thế giới đã bị nhiễm độc cả về thể chất lẫn đạo đức. Về mặt tâm lý học thì Jong Hee là một ví dụ cho cái chứng rối loạn phân ly, khi mà một người không thể chấp nhận được thực tại và tìm cách rút lui ra khỏi thân thể, rút lui ra khỏi xã hội và ra khỏi chính bản ngã của mình. Tuy nhiên là thay vì được nhìn nhận bằng lòng trách ẩn thì cô lại bị phán xét, và tâm lý học nữ quyền đã nhiều lần nhấn mạnh rằng là cái sự im lặng, sự thu mình và cái hành vi tự hủy của phụ nữ thì thường bị diễn giải như là một cái bệnh lý, thay vì đáng lẽ là nó phải được nhìn nhận như là một cái hậu quả của một chuỗi áp bức kéo dài. Và 3 phần chuyện này thì không cho phép Jong Hee được tự kể câu chuyện của mình. Mỗi phần là một góc nhìn của người khác, và Jong Hee thì chỉ hiện diện như một cái bóng thôi. Và mình nghĩ là tác giả Han Kang làm điều này không phải là ngẫu nhiên, mà bởi vì là cô muốn để cho Jong Hee bị khước từ tiếng nói. Không phải là vì cô không có gì để nói, mà là bởi vì là không có ai đủ tôn trọng cô để lắng nghe cô cả. Họ chỉ quan sát cô, họ đánh giá cô, và họ hành động dựa trên cái nhu cầu của chính họ. Như là ở người chồng thì thay vì hỏi han quan tâm đến người vợ, đến những cái vấn đề của người vợ, thì
Anh ta chỉ cần có một người vợ chuẩn mực thôi, và khi mà cô đã vượt ra khỏi cái chuẩn mực đó thì anh ta sẵn sàng rời xa cô. Còn người anh rể thì lại nhìn nhận cô như là một đối tượng dục tính. Mặc dù là cái cách nhìn nhận này nó được trá hình dưới một cái lớp áo nghệ thuật, nhưng dù sao thì nó cũng chỉ đơn thuần là một đối tượng tình dục thôi. Còn người chị thì sao? Người chị thì rất là yêu thương em gái của mình, nhưng mà cô lại chỉ cần một người em gái đủ bình thường thôi, bình thường để không kéo cả cái thế giới của mình xuống. Và đó chính là những cái hình thức bạo lực tinh vi nhất. Đó chính là biến người khác thành bề mặt phản chiếu nhu cầu của mình, và gọi đó là tình thương. Vâng, đúng rồi, bạo lực nhưng mà lại gọi đó là tình thương. Một nhà phê bình văn học phương Tây thì đã từng nhận xét rằng là cuốn tiểu thuyết này không đơn giản là tố cáo chế độ gia trưởng, mà nó còn là một bản cáo trạng về cái sự thất bại của con người trong việc kết nối với nhau một cách nhân bản. Thật vậy, đúng là không ai trong cái chuyện này thực sự nhìn thấy Jung Hee cả. Họ chỉ nhìn thấy những cái điều mà họ muốn thấy thôi. Và ngay cả người đọc cũng thế. Đôi khi người đọc cũng sẽ thấy bối rối, bởi vì là không hiểu được cái nhân vật chính. Và chính điều này khiến cho cái trải nghiệm đọc cái tác phẩm này trở nên rất là day dứt. Và mình cũng có thể cảm nhận được rất là rõ sự gia trưởng ở trong cuốn sách này. Người cha đánh con gái chỉ bởi vì là cô không chịu ăn thịt, cứ như thể là cái hành vi ăn uống đó là một nghĩa vụ đạo đức vậy. Còn người chồng thì coi cô như là một vật dụng sinh hoạt, không cần cảm xúc. Và kể cả với người anh rể của Jung Hee cũng thế. Khi mà chị gái của Jung Hee từ chối ân ái bởi vì cô đã quá mệt mỏi khi mà làm việc suốt một ngày. Cô là trụ cột gia đình, lo tài chính cho cả gia đình. Nhưng mà khi mà cô đã quá mệt mỏi và cô từ chối ân ái thì anh rể cô cũng chỉ thể nói được với cô một câu là thôi chịu đựng một chút cho xong. Còn khi mà Jung Hee từ chối ân ái thì chồng cô lại chẳng ngần ngại gì mà dùng bạo lực để cưỡng bức cô. Và anh ta làm chuyện đó với một cái tâm thế rất là bình thản, giống như đó là một điều tất nhiên vậy. Cứ như là cơ thể của một người phụ nữ nó chỉ là một cái món đồ sở hữu và buộc phải thực hiện đúng cái vai trò của nó. Và tệ hơn ở đây là gì? Tệ hơn ở đây chính là sự đồng lõa của xã hội. Mà ngay cả người chị gái là người duy nhất thực sự quan tâm thì cũng không thể hiểu và cũng không thể nào chấp nhận được cái sự sụp đổ của em gái mình. Mà điều đáng buồn ở đây là chính cô ấy cũng thế. Chính cô ấy cũng đã từng bị bóp nghẹt như thế. Chỉ khác ở cái chỗ là cô ấy đã sống sót được nhờ cái cách học thích nghi. Và chính vì vậy là cô không thể chấp nhận được là người dám rút ống thở. Mình phải nói thật là Người ăn chay là một cái trải nghiệm văn học không dễ chịu chút nào. Khi mà đọc cái tác phẩm này mình cảm thấy khá ngột ngạt, và thú thực là mình cảm thấy nó hơi ghê ghê ấy. Bởi vì là nó không phải là nó thô tục, mà là bởi vì là nó quá trần trụi. Nó bóc tách tâm lý nhân vật không phải là theo cách truyền thống, mà là bằng những vết nứt, những cái im lặng và những cái hành vi phi lý và bất khả ngôn. Nó cũng khiến cho mình tự hỏi là liệu thế giới nội tâm của những người ngoài kia nó có âm ỉ và đau đớn như thế không? Có bao nhiêu người có khi họ vẫn đi làm đấy, họ vẫn cười nói, nhưng mà họ đang muốn thoát ra khỏi cái thân phận của mình, và họ không muốn tiếp tục đóng cái vai trò của chính bản thân mình trong xã hội này nữa. Và nó khiến cho mình cảm thấy tội lỗi khi mà từng thờ ơ với những người trầm cảm. Cái cuốn tiểu thuyết này làm cho mình suy nghĩ về vai trò của ngôn ngữ. Mình nghĩ rằng là ngôn ngữ hóa ra không phải là lúc nào cũng là công cụ giải thoát. Bởi vì có những cái nỗi đau nó sâu ở trong lòng không thể nói được. Và có những cái sự kháng cự nó chỉ tồn tại trong im lặng thôi. Trong một cái thế giới ồn ào và vội vã thì liệu có ai đủ kiên nhẫn để mà lắng nghe một người thậm chí mà họ còn không muốn dùng ngôn từ để nói ra cái nỗi lòng của mình. Và câu hỏi cuối cùng, đau lòng nhất nhưng mà cũng đáng giá nhất mà cuốn sách này đặt ra là: nếu như sự im lặng là hình thức kháng cự cuối cùng thì liệu có ai đủ bao dung để mà nghe cho hết hay không? Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe đến đây.